có hai cái chiếc Kubota 70 nữa ra. Chỗ lúa anh thấy chào mình. Cái đá này nó lầy ghê lắm, cái đầu dưới thôi. Bạn thấy nó đang cắt dập vào, cắt rất là khó. Cái khu này, cái đầu kinh này là nó lầy đá hả anh? Đầu vô nó lầy hơn nữa hả? Năm nào nó cũng lầy hay sao? Dạ. Đây là lúa gì vậy? Đầy thơm hả? Hôm nay có giá không? Được 6,5 không? Trời ơi. Có lại không? Lậu luôn. Trời ơi. Vậy là được khoảng 500 mấy 600 kg hả? Trời ơi. Rồi. Thôi ráng làm mùa đông xuân kéo lại. Dạ. Rồi để chờ máy nó quay lên coi. Máy chắc nó quay xuống. Trời ơi lúa ngã thấy luôn. Quại quá. Cái này nó ngã lâu rồi hả chị? À. Vậy nó ngã hơn nửa tháng. Hai con cua ra đi theo cái người Thái. Đi theo rồi. Trước lát coi những cái kia.
đâu chở cho một chiếc là chở đủ rồi. Chiếc này nó mới chạy. Đó đậu rồi. Sao đậu à? Trời. Lúa nó ngã sáng giờ nó còn ướt. Cái xe không kịp. Rơm nhiều quá hả? Đóng rơm, đóng dạ. Rơm nó ướt nhẹp thôi. Thái này là đợi nào anh? 2014. 2014. Mấy tháng? Mấy tháng? 2014. Bánh xích kìa các bạn. Cắt ngồi lên hồi nãy về lại được không, về lại được không? Hồi nãy chạy lên đường đó sao chủ nhà không làm chùm vậy? Sao không cho chạy lên đường đó hả? Sao không cho hả? Rồi lát đi đường nào? Anh ơi, cái kênh này kênh gì anh? Long An dấu yêu. Long An dấu yêu. Hả? Long An dấu yêu. Long An dấu yêu. Trời ơi, bây giờ mới ra trời chuyển mưa rồi. Chị kia chị cắt lúa kìa. Mấy này mấy đường bánh nó đưa xuống là đạp lúa luôn à. Trời ơi nè. Đây nè, nó cưỡi đất ra. Đó. Kênh này đẹp rồi. Lúa sập chầm bẹp như sân banh luôn à. Hai chiếc nó cắt chung, chiếc chạy đầu dưới rồi. Đám đi xuống đầu dưới nghe nói anh chủ nói lầy nhiều hơn. Hai con này chạy ra.
đầu dưới đây là bỏ đã đâu. Chạy ngoài trong nhà đất rồi đó, cái nhà được mà nó quết rơm vô đi. Dưới nó cũng lung lại bè đất miền nhưng mà nó không bằng cái đầu dưới đây. Rồi, đậu nữa cắt ra khiêu cái sàn giống như nãy nữa quá. Một số ảnh gửi như vậy. Rồi vất vả thiệt.